Xin chào các bạn, đây là lần đầu tiên mình mua thịt đã xay sẵn và chứa nhiều mỡ. Mình xin trình bày cách làm nhanh trong vòng chưa tới 1 tiếng đồng hồ là có chả ăn ngay, chả giòn, dai, bẻ gập không gãy. Cái điều quan trọng là mình làm thế nào để cho thịt luôn luôn lạnh trước khi làm và trong khi làm. Mình sẽ xài là 3.33 pound, tức là 1,5 kg thịt bò xay, 20% mỡ, 80% thịt. Đồ ướp thì gồm có 4 muỗng canh rưỡi tinh bột khoai. Bạn có thể xài bất cứ loại tinh bột nào cũng được. Và mình sẽ cho vô là 9 muỗng canh nước lạnh, nước rất lạnh luôn. Tại vì để giảm cái tình trạng mà thịt nó nóng lên đó, mình sử dụng nước lạnh. Và mình sẽ cho vô là 6 muỗng canh nước mắm. Nước mắm hết rồi, lấy cái chai khác. Và mình sẽ cho vô là 3 muỗng canh dầu ăn. Dầu ăn này ít hơn thông thường mình làm chả là bởi vì thịt đã có mỡ rất là nhiều rồi. Mình giảm mỡ bằng và mình tăng cái lượng nước lên. Mình sẽ xài cái baking powder này là 1,5 muỗng cà phê. Bạn có thể xài bất cứ loại baking powder nào nếu nó có SAPP, tức là sodium acid pyrophosphate. 3 muỗng cà phê đường, đó là tùy ý, nếu mà bị tiểu đường thì khỏi cần bỏ. Đây là miếng thịt bò mình sẽ đem làm. Nếu mà bạn mua thịt bò về mà nó bị chảy nước rồi, hoặc là ở trong mùa hè thì các bạn phải bỏ vô đông lạnh ít nhất là 30 phút. Còn nếu mình mua về, mình trong lúc chuẩn bị làm thì mình cho nó vô phần tủ mát là được rồi. Mình sẽ bỏ vô cái máy KitchenAid này để mà nó trộn giùm cho mình. Đầu tiên mình sẽ cho nó chạy 2 phút ở cái tốc độ thấp nhất, tức là tốc độ trộn á. Mình xài cái đánh này giống như cái chèo hoặc paddle, nên là dịch ra là cái gì đó, cái dạng nó vậy đó. Rồi mình đánh 2 phút rồi á thì mình cạo chung quanh cái thành nó xuống bớt, tại vì nó nằm ở trên cao á, nó dính tùm lum, cái số lượng cũng hơi nhiều so với cái 6 quart này. Sau đó mình sẽ tăng tốc độ lên trung bình. Cái số máy của mình là tới số 10, đáng lẽ mà số 5, nhưng mà mình không có số 5, không có số 6 thì mình đánh ở số 4. Mình sẽ đánh nó cỡ 4 phút. Thì nó cũng dính lên lại thì mình cũng quét nó xuống trở lại. Mình thử là cái điều mình chú ý là tùy theo cái máy mình ở trên cái máy á, nó có nóng hay không. Nếu nó nóng thì mình nghĩ còn mình cũng rời dưới cái thau đựng á. Nếu mà nó còn mình thấy hết lạnh á thì các bạn phải bỏ thịt vô tủ lạnh trở lại cho nó mát. Nhưng mà với cái thịt này mình đánh trong vòng tổng cộng chưa tới 10 phút thì ok. Sau đó thì mình sẽ tăng ra tốc độ lên cao nhất, từ số 8 hay số 10 mình đánh nó 3 phút nữa. Rồi mình cũng quẹt thịt xuống cho nó ở dưới hết. Rồi xong thì mình bỏ thêm 1,5 muỗng tiêu bột và 1,5 muỗng bột tỏi. Ở lúc này thì các bạn bỏ cái bột nêm hoặc bột ngọt thì tùy ý các bạn. Bạn để ý cái sớ thịt của mình kỳ chưa, nó sọc á, là bởi vì nó có nhiều gân á, họ xay ra. Bạn bày nhầy họ xay luôn ra đó, thành ra cái nhìn cái sớ thịt nó sợi giống như sợi chỉ á. Mà nhờ như vậy khi làm chả ra, chả rất là dai luôn. Rồi mình trộn lại là mình cũng đánh cái tốc độ trung bình là số 4 đó. Mình đánh cỡ 1 phút thì tiêu tỏi quánh chung vô đều hết. Bây giờ mình chuyển qua gói. Mình gói thì mình dùng 2 miếng lá chuối nhỏ xíu này thôi. Rồi mình chia ra là mỗi đòn là 700 gram.
rồi còn dư lại một đòn nhỏ để mình thử mình nướng cái air fryer thử nó có cái nào ngon hơn, cái nào dai hơn. Cái điều mình làm cái đòn đầu tiên á, mình gói rồi á, mình bị sai là mình không có đè bẹp nó, cho nên nó hơi bị lỏng bỏng á. Các bạn ví dụ có thể là bạn bỏ vô bao ni lông rồi thoa tí dầu mình bóp, hay là mình đè nó cho nó thịt nó đặc hết lại á, khi mình gói thì chả ra nó chắc hơn. Cái đòn thứ nhì thì mình đè đó, mình làm kỹ hơn. Rồi gói chỉ có vậy thôi, có thể là túm 2 đầu cột thôi, còn tại vì mình hấp chứ mình không có nấu, nhưng mà mình cũng sợ nó xì ra thì nó mất nước ngọt đi á, thành ra mình cũng phải bọc 2 cái đầu lá giống như gói bánh tét vậy. Đè ở trên xuống, đè xuống được chừng nào hay chừng đấy, để cho nó không có bị có khoảng trống á. Khi cắt chả mà bị khoảng trống như vậy á, là miếng chả nó không có dai á. Chặt lại đó, mình phải bọc 2 đầu. Chỉ cần 2 miếng lá chuối thôi, với lại 4 miếng nhỏ xíu để đè để bọc ở phía trên. Khi tại vì mình siết dây á, nếu mà mình không có mỗi đầu 2 miếng lá chuối mà bắt chữ thập vậy á, thì khi mình siết dây nó có thể bị rách á. Siết cái dây nó chặt quá khó kéo. Rồi cái dây thun lát mình cũng lấy ra, nó không bị trở ngại gì hết, chỉ là một cái dây hờ đó rồi mình tháo ra thôi. Rồi xong 2 đòn. Rồi mình sẽ còn cái thịt dư á, thì mình cũng đè nó cho kỹ, rồi mình sẽ cho một lớp lá chuối thôi, bỏ lên cái vỉ để mình nướng. Mình nướng nó thì mình nướng ở nhiệt độ là 375 độ F, tức là 190 độ C. Mình sẽ chọn cái function là bake mà 10 phút. Xong rồi á, thì mình lật cái đòn chả lại phía bên khác. Bạn thấy mỡ nó chảy kinh khủng chưa? Mỡ nó 20% mỡ mà. Rồi mình nướng thêm 5 phút nữa là bánh chín. Chả chứ không phải bánh lộn. Xong rồi á, thì cái phần mà hấp, mình sẽ hấp nó, cái nồi Instant Pot này mình hấp 10 phút. Xong á, thì lấy ra. Bạn thấy 2 cái đòn, một đòn á thì hơi bị chảy mỡ ra đó, chắc nó xì chỗ nào á. Bây giờ mình lấy cái đòn mà cái cục, chứ không phải cái cục mà nướng air fryer, nó đen ha. Thịt bò nó dai lắm. Bây giờ mình cắt cái đầu nó. Nếu mà bạn mình nhớ là bạn làm bỏ vô cái bao ni lông á, mình nhét cho kỹ rồi trước khi mình gói á, thì cái chả nó không có bị khoảng hở nhé. Cái này mình làm cái cục này mình làm sơ sơ, tại vì mình không có siết, không có gì hết á, cho nên méo ở bên. Rồi bây giờ mình thử cắt một miếng. Nó dài lắm.
Mình ăn cái miếng mà xấu kia, bạn thấy không, bẻ nó có cái đường gân đó. Cái này là cái đòn chả mà nướng air fry. Bây giờ mình tháo cái đòn chả mà bằng hấp hơi ở trong cái nồi Instant Pot. Nồi Instant Pot là nó hấp hơi 10 phút thì mình để normal, rồi mình để nó tự tục veo tự nhiên. Còn nếu mà các bạn á mà luộc nồi thường á thì thời gian á mình nhân lên 3 đi, mình luộc cỡ 30 phút. Rồi sau đó mình để cái hơi nó, mình khoan vớt ra, mình để cũng cỡ 50 phút nữa rồi vớt ra. Cái này nước ở trong hả, nước mỡ đó nó chảy ra, nó cũng dai tàn canh luôn đó. Bạn thấy không, bóp sát vô mà nó cũng không gãy luôn á đó. Có nhiều cái chỗ nó hơi bị hở là mình bóp, mình không có ép kỹ á đó. Bạn thấy không, làm cái kiểu này lẹ không, đi về mua thịt về xong rồi bỏ vô trộn nước mắm nước muối tiêu tỏi ớt cái hành rồi gì, xong rồi trộn lại lên nấu. Ví dụ air fry có 15 phút rồi trộn đó có 10 phút 9 phút 8 phút gì đó là chưa tới nửa tiếng đồng hồ bạn có chả ăn. Đó là cái cách mình làm, xin chia sẻ với các bạn nào làm thì chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.